tao giật bánh đầu chơi coi nè. Dựng xe lên chạy đi trượt ba tin nè, nãy tao thấy đằng kia có chỗ trượt ba tin á. Kiểm máy bay đi trước đi, tao dựng xe lên. Team mình đã tới chỗ đi, giờ team mình chơi nha các bạn. Rồi. Mình sẽ review cái đôi giày đi ba tin nha các bạn. Các bạn có thấy đôi giày này không? Ở đây là cái cục để hắn như để mình đi. Mình hát cho lên ba chưa đâu, mình đọc cho lên nhà các bạn. Hello bạn. Hai mình đi chung nha bạn. Đi chung với. Mình chưa biết đây nên mình nên ngồi nghe các bạn chưa. Đi lên đi. Đi ba tiên là chị khổ lắm rồi nha bạn. Rồi chị nhỏ dữ chưa? Đó ăn ào không biết giờ nha bạn. Nhà mình đi ba tiên nha bạn. Hello bạn ơi, mới đi được rồi. Các bạn ơi, chú Huyền nó báo mình mới đi được thôi mà nó làm tết thiệt tình đó rồi. Tại té chứ em đâu muốn đâu. Tao biết gì, tao biết chơi rồi mà. Dân nó là bị hôn mà còn kéo hơn nhỏ chắc hồi dân bị hai mắt quá chứ chứ ngoài. Dạ. Giờ mình sẽ đi bên tay trời nha. Đi được từ từ rồi nè bạn. Mình đẩy hoài nó có chuột rất nhiều hoài các bạn ơi. Né gột, né gột, né qua đây nè, qua đây nè. Mình đi cũng được được nha bạn. Nãy giờ té nãy giờ mệt quá bạn ơi.
đi đi. Thứ nhất Khôi nhì, Tài hạng ba, Diệu Hiền hạng tư. Đây thứ nhỏ bò được thằng năm. Thứ nhỏ chị Chiêu. Nhung ơi, hãy sao Nhung ơi, hãy sao đi. Nhung ơi, hãy sao chị kìa. Nhung hạng sáu. Quà hạng bảy. Cố lên, cố lên. Còn hai thí sinh cuối cùng lẹ lên, nhanh lên. Lâu tháo vậy luôn. Rồi sau cuối cùng bò về Long cũng được hạng chín. Còn Nhung hạng cuối bị sức vậy luôn rồi. 2, 3. Trời ơi, lần này mình bị hạng nhì rồi mấy bạn ơi. Lần này mình hạng bốn nữa nha bạn. Trời ơi, mình sầu quá bạn. Có chén hạng năm kìa. Con nhỏ hạng bảy. Lâu hạng bảy. Lâu hạng ba. Rồi. Nhưng lẽ cho em hạng bảy nhưng mà. Quà hạng 10. Mày té mày. Mày ơi, mấy chị có vui không? Vui. Té có đau không? Đau. Hồi nãy chứ chạy đó, bay được hàng cuối, nói là được hàng cuối nữa nó buồn không? Buồn. Video của mình đến đây đã hết. Nếu các bạn hết, hãy cho tụi mình một like, share, đăng ký để tụi mình có thêm động lực làm nhiều video mới nha các bạn. Bye bye các bạn. Bye bye.